Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Cuối tập trước, sau khi Trác Thanh Phong giới thiệu qua bản thân chính là đồ đệ của Hiên Dật Dược Vương, thì lúc này Dược Vương viên chủ mới thu lại sát ý với hai người. Rồi sau một hồi hỏi lại chút chuyện xưa, thì Dược Vương viên chủ liền nhận ra Trác Thanh Phong chính là cậu bé có tinh thần lực suy yếu năm đó. Thế là trong lúc đó, Dược Vương viên chủ liền phóng ra một đạo tinh thần lực để điều tra qua Trác Thanh Phong. Ngay khi thu lại tinh thần lực, thì sát ý trên người Dược Vương viên chủ đột nhiên tăng lên, rồi lão bà này liền hướng Trác Thanh Phong nói: cậu thiếu niên năm đó bị tinh thần lực suy yếu, vì thế nên không thể nào có thành tựu Vũ Vương được, mà ngươi hiện tại đã là Vũ Vương cường giả, ngươi không thấy chuyện này buồn cười lắm sao? Nghe thấy Dược Vương viên chủ nói vậy, Trác Thanh Phong liền nhanh chóng giải thích. Hắn nói chính Tần Trần đã đem tinh thần lực suy yếu của mình chữa khỏi, đồng thời không lâu trước cũng giúp bản thân đột phá Vũ Vương. Mà nghe Trác Thanh Phong nói vậy, Dược Vương viên chủ cười lớn nói: người nói tiểu tử này chữa khỏi tinh thần lực suy yếu, không những thế còn giúp ngươi đột phá Vũ Vương, ngươi cho rằng lão thân là người ngu sao? Dứt lời, một cổ sát ý lạnh như băng trong nháy mắt bao phủ Tần Trần và Trác Thanh Phong lại. Thấy tự nhiên sát ý trên người Dược Vương viên chủ bạo tăng như vậy, Trác Thanh Phong hoảng sợ nói: tiền bối, những lời ta nói đều là thật, mong tiền bối minh giám. Mà Dược Vương viên chủ cũng không để ý đến lời nói của Trác Thanh Phong. Bàn tay của lão bà này giơ lên rồi lập tức nắm lại, lập tức không gian xung quanh người Trác Thanh Phong như bị cầm cố, theo đó liền xuất hiện một bàn tay vô hình nắm chặt Trác Thanh Phong lại. Thấy Dược Vương viên chủ bỗng nhiên xuất thủ như vậy, đang yên lặng từ đầu đến giờ, thì lúc này Tần Trần đột nhiên cười lớn nói: ngươi bản thân không chữa khỏi, nên cũng cho rằng người khác cũng không chữa được, thế nên mới đến Bách Triều chi địa này để thử nghiệm trị liệu thương thế trên người. Nếu ta nhìn không lầm, thì thương thế của ngươi chắc có từ 60 năm trước, chắc là bị một loại linh hồn bí thuật đả thương, làm cho linh hồn không có cách nào chữa khỏi, đưa tới cảnh giới bị rơi xuống, từ võ hoàng tụt xuống Vũ Vương. Nghe được mấy lời này, thân thể Dược Vương viên chủ liền trở nên cứng ngắc, ánh mắt khiếp sợ nhìn Tần Trần. Nhưng không để Dược Vương viên chủ nói gì thêm, Tần Trần lại nói tiếp: vì muốn chữa trị linh hồn để hồi phục lại tu vi, nên người mới đến Bách Triều chi địa để bố trí một cái dược viên, rồi sử dụng cửu dược dưỡng hồn trận lợi dụng khí tức của linh dược để nuôi dưỡng linh hồn bản thân. Nhưng mà thật đáng tiếc, ý nghĩ tuy tốt nhưng đi nhầm phương hướng. Cửu dược dưỡng hồn trận này chỉ dùng để tẩm bổ linh hồn, chứ không phải là tu bổ linh hồn. Mà ngươi đường đường là dược vương, lại ở trong cửu dược dưỡng hồn trận này lâu như thế cũng không phát hiện ra điểm này, thì bảo sao khi ngươi thấy tinh thần lực suy yếu của Trác Thanh Phong được chữa khỏi lại không thể tin được. Mà ở một bên nghe được mấy lời này của Tần Trần, khiến Trác Thanh Phong kinh ngạc đến ngây người. Còn Dược Vương viên chủ thì khuôn mặt tràn đầy khiếp sợ, dại ra nhìn Tần Trần. Mà thấy biểu hiện của hai người như vậy, Tần Trần lại tiếp tục nói tiếp: khi trước ta còn nghi ngờ tại sao ngươi không tiến vào thiên ma bí cảnh, nhưng hiện tại thì cũng đã minh bạch. Ngươi hiện tại tu vi chỉ là Vũ Vương, nhưng mà lại đã từng là võ hoàng, vì vậy tuy tu vi bị tụt, nhưng trên người vẫn còn khí tức võ hoàng. Nếu như ngươi tiến vào thiên ma bí cảnh, đến khi đó bị bài xích ra ngoài sẽ dẫn đến 7 đại vương triều nghi ngờ. Chính vì thế ngươi mới nói với 7 đại vương triều là không có hứng thú với thiên ma bí cảnh. Không chỉ có vậy, bản thân ngươi cũng là dược vương, mà ở đây suốt 50 năm điều trị thương thế, ngay cả đến thương thế của mình có tốt lên hay không mà cũng không nhìn được ra sao. Nghe được mấy lời này của Tần Trần, Dược Vương viên chủ sắc mặt tái nhợt, liên tiếp lùi về phía sau mấy bước, rồi cánh tay run run chỉ hướng Tần Trần, nhưng cũng không mở miệng nói được lời nào. Sau một hồi lấy lại tinh thần, Dược Vương viên chủ mới chật vật nói ra mấy câu: ta không hiểu, những thứ này làm sao ngươi biết được, chẳng lẽ chỉ qua thời gian tiếp xúc vừa rồi thôi sao? Nghe mấy lời này của Dược Vương viên chủ, Tần Trần khẽ gật đầu nói: muốn nhìn ra vấn đề trên người ngươi thật sự không khó. Ngay khi ngươi tiến vào trong đại sảnh này, ta đã cảm thấy chân nguyên của ngươi rất hùng hậu, nhưng mà khí sắc lại có chút kỳ quái. Lại thêm trước đó ngươi nói bản thân không hứng thú với thiên ma bí cảnh, thì lại làm cho ta càng thêm nghi ngờ. Theo ta được biết, nếu là Vũ Vương thì không ai nguyện ý bỏ qua cơ hội tiến vào thiên ma bí cảnh này cả, trừ phi người đó không phải là Vũ Vương mà thôi. Mà mấu chốt nhất chính là thời điểm ngươi xuất thủ, đem chân nguyên ngưng thành thực chất, cái này chỉ có bát giai võ hoàng mới làm được. Đem tất cả các yếu tố này kết hợp lại, thì có thể đưa ra đáp án, ngươi rất có thể là bát giai võ hoàng. Nhưng khí tức trên người ngươi rõ ràng chỉ ở Vũ Vương hậu kỳ đỉnh phong. Thế nên ta mới cặn kẽ quan sát thì phát hiện ra, khi ngươi vận chuyển chân nguyên qua 3 huyệt bách huyệt, thượng tinh cùng thần đình cũng không lưu loát như bình thường, thì liền cho ra đáp án, đó chính là linh hồn của ngươi bị tổn thương. Sau đó lại kết hợp các yếu tố, linh hồn bị tổn thương, cảnh giới thì rơi xuống,
Kèm thêm cả dược viên này là một cái cửu dược dưỡng hồn trận, thì cho dù là kẻ ngu cũng biết, người do linh hồn bị tổn thương nên cảnh giới mới bị tụt giảm, nên mới đi đến Bách Triều chi địa này để tẩm bổ linh hồn hồi phục thương thế, để trở lại cảnh giới võ hoàng. Nghe Tần Trần nói xong mấy lời này, Dược Vương viên chủ khí sắc đại biến, hiện tại sắc mặt lão bà này đã trở nên trắng bệch như một tờ giấy. Mà Tần Trần thấy bộ dáng này của Dược Vương viên chủ thì liền nói, linh hồn bị tổn thương cũng không phải là bệnh nan y, chỉ cần có phương pháp điều trị thích hợp là có thể trị khỏi. Vừa nghe Tần Trần nói ra câu này, Dược Vương viên chủ run giọng hỏi, người có cách để chữa trị linh hồn tổn thương? Nghe vậy, Tần Trần nhìn qua Dược Vương viên chủ một cái rồi nói, ta có cách làm hay không thì có liên quan gì đến ngươi? Dứt lời Tần Trần liền xoay người rồi gọi Trác Thanh Phong rời đi. Thấy Tần Trần định rời đi, Dược Vương viên chủ liền biến sắc, sau đó lão bà này liền nhanh chân chạy ra chặn lại Tần Trần, rồi nói, lúc trước lão thân có chỗ mạo phạm, xin đại sư bỏ qua cho mà cứu lão thân một mạng. Thấy Dược Vương viên chủ nói vậy, Tần Trần lạnh lùng nói, đương nhiên ta có cách cứu ngươi, nhưng mà dựa vào cái gì mà ta phải cứu ngươi? Sau một hồi trầm ngâm, thì Dược Vương viên chủ cũng cắn môi nói, chỉ cần đại sư trị liệu khỏi thương thế cho ta, thì ta nguyện làm thiên lôi sai đâu đánh đó của đại sư, hơn nữa tất cả linh dược trong dược viên này cũng đều cho đại sư hết. Mà lúc này đứng ở một bên, Trác Thanh Phong cũng lên tiếng nói, Trần thiếu, xin hãy ra tay cứu Dược Vương viên chủ. Lúc này, tự dưng thấy Trác Thanh Phong ra mặt cầu xin cho mình, làm cho Dược Vương viên chủ cũng có chút cả kinh. Mà thấy biểu tình đó của Dược Vương viên chủ, thì Trác Thanh Phong liền nói, viên chủ đại nhân là bằng hữu của sư tôn ta, như vậy cũng là trưởng bối của ta, nên tự nhiên ta không muốn tiền bối xảy ra chuyện gì. Thấy Trác Thanh Phong tự nhiên đứng ra cầu xin cho Dược Vương viên chủ, thì Tần Trần liếc hắn một cái rồi nói, Trác Thanh Phong, người đến đây là để giúp ai vậy? Nói xong lời này, Tần Trần liền thở dài một hơi rồi nói tiếp, được rồi, nể mặt Trác Thanh Phong, hôm nay ta sẽ cứu ngươi một mạng. Vừa nghe được lời này của Tần Trần, Dược Vương viên chủ liền mừng rỡ trong lòng. Ngay sau đó lão bà này liền mời hai người an tọa, rồi mang loại trà ngon nhất của mình ra tiếp đãi. Sau khi trà nước xong xuôi, thì Dược Vương viên chủ liền hỏi, không biết khi trước đại sư nói có chuyện hợp tác cùng ta, vậy đó là chuyện gì? Nghe vậy, Tần Trần liền nói, ta có một thế lực tên là Trần Đế Các, được thành lập tại Đại Uy Vương Triều. Lần này đến Triều Thiên Thành là muốn khai thác thị trường ở đây, cho nên muốn Dược Vương viên chủ ngươi mở miệng hỗ trợ thành lập. Đương nhiên khi Trần Đế Các tại đây được thành lập, thì chúng ta sẽ chia cho các hạ một thành lợi nhuận. Nghe Tần Trần nói vậy thì Dược Vương viên chủ đồng ý giúp luôn, còn về một thành lợi nhuận thì lão bà này nói không cần. Nhưng mà khi nghe thấy vậy, Tần Trần lại bắt Dược Vương viên chủ nhất định phải nhận một thành lợi nhuận này. Đồng thời về sau vấn đề mở rộng và đối ngoại của Trần Đế Các sẽ do Dược Vương viên chủ tới phụ trách. Mà nghe được lời này của Tần Trần, thì Dược Vương viên chủ liền hiểu luôn ý của hắn, là muốn buộc chặt bản thân mình vào Trần Đế Các. Do hiện tại đang phải cầu xin Tần Trần chữa bệnh, nên Dược Vương viên chủ cũng không còn cách nào khác ngoài đồng ý ra. Nhưng mà trước khi đồng ý, thì Dược Vương viên chủ cũng nói trước với Tần Trần là, tại Triều Thiên Thành hiện tại có rất nhiều thế lực đan đạo, cho nên muốn ở đây chia một chén canh cũng không phải là chuyện dễ dàng gì. Nội dung của tập này đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở trong tập tiếp theo. Mọi người đừng quên cho mình xin một like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn tất cả mọi người.